16 năm trước. Ông nội, con thích cái này. Thằng cháu ta có mắt nhìn đấy. Đây chính là hộp hương hoa văn chỉ, độc nhất vô nhị. Đi, đem nó cho cậu chủ nhỏ. Tôi không đưa. Không xong rồi, Ôn lão gia ông ấy tự kết liễu rồi. Tôi sẽ không bao giờ quên. Các người đã cướp đi tất cả của Ôn gia, ép ông nội ta đến mất mạng. 10 năm, Ôn Nhiên đứa con gái mồ côi của Ôn gia trở lại rồi. Trang sức Nhan thị đem hộp hương hoa văn chỉ bạc tặng cho ngành công nghiệp trang sức làm giải thưởng cao nhất của cuộc thi năm nay. Sao cái ta nhận được lại là hộp hương hoa văn chỉ giả? Cô dựa vào đâu mà nói nó là giả? Trừ khi cô chính là Ôn Nhiên, đứa con gái mồ côi của Ôn gia. Tôi đã đợi cô 10 năm, cuối cùng cô cũng trở lại. Chào mừng đến với công ty. Muốn có nó thì hãy dựa vào bản lĩnh mà giành lấy hộp hương hoa văn chỉ thật đi. Thứ tôi muốn còn có anh và cả Nhan thị. Từ năm 12 tuổi, ý nghĩa cuộc sống của tôi chính là trả thù. Đừng khóa cửa, còn người khác nữa. Còn người ở đây mà. Có cái thiết bị gây nhiễu tín hiệu này thì cô đừng hòng gọi được cuộc điện thoại nào, đừng hòng gửi tin nhắn được. Lâm Trì, tối nay cô cứ ở bên trong này đi. Ban ngày thì vẫn còn sóng, sao đến tối lại mất rồi nhỉ? Người phụ nữ này hôm qua chăm sóc cô ta cả đêm mà chẳng có lấy một tin nhắn nào. Cái đồ xấu xa Nhan Vọng Thư này, đến cả nhân viên mất tích mà cũng không biết sao. Tôi dựa vào đâu mà phải gọi cho cô ta? Không gọi. Đói quá. Biết thế, tối qua bát cháo đó đã uống cho cẩn thận. Ngủ đi. Ngủ rồi sẽ không thấy đói nữa. Dậy đi. Cô làm gì thế này? Dậy mau. Cô là ai? Sao lại ngủ ở phòng triển lãm thế này? Anh bạn, hôm qua anh khóa tôi ở đây. Tôi cũng muốn ra ngoài lắm chứ. Xin lỗi, cô ta là kẻ trộm, không thể để cô ta đi được. Tối qua, phòng triển lãm đã bị mất một khuôn mẫu rất quý giá. Mời cô về với tôi để hỗ trợ điều tra. Hôm qua phòng triển lãm đã đóng cửa, lẽ ra không có kẻ trộm nào vào được, nên tôi nghi ngờ là nhân viên giám sát tự trộm đấy. Đồ đã mất thì kiểm tra camera chứ. Hôm qua camera vẫn đang bảo trì, từ sáng đến tối đều không quay được gì cả. Cô nói xem sao lại trùng hợp thế? Camera đang được kiểm tra, hôm qua lại đúng lúc cô đang kiểm kê hiện vật. Tiếp theo, khuôn mẫu sản phẩm mới đã bị mất. Tiểu thư Lâm, vẫn là mời cô về với tôi để điều tra một chút. Chờ đã, có lẽ kẻ trộm là trợ lý Trương. Lâm Trì, cô chuột dạ sao? Cô như chó điên cắn bừa bãi. Xin hỏi trợ lý Trương hôm qua có đến phòng triển lãm không? Hôm qua tôi không đến, tôi sáng nay mới đến. Cô đừng hòng vu khống tôi. Trợ lý Trương, anh có biết tại sao bao nhiêu năm rồi anh vẫn chỉ là trợ lý không? Lâm Trì, cô có ý gì? Cái này không được thông minh lắm. Hôm qua anh còn chưa đến phòng triển lãm, sao anh biết là khuôn mẫu bị mất? Có lẽ là anh đã lấy cái khuôn chứ gì. Đây là thiết kế quan trọng nhất của buổi ra mắt mùa đông. Tôi sẽ nhường quyền tác giả cho anh. Như vậy anh có thể đường hoàng thăng chức lên nhà thiết kế. Cảm ơn Tổng Giám đốc Đinh. Cô yên tâm, tôi nhất định sẽ không để Lâm Trì, con nhỏ quê mùa đó, đứng vững ở Nhan thị. Nếu khuôn mẫu của
cực quang chi luyến bị mất, thì Lâm Trì sẽ gặp xui xẻo lớn đấy. Tổng giám đốc Đinh sắp đến rồi, cô đừng hòng đổ tội lên tôi. Tối qua sao không trả lời tin nhắn của tôi? Không biết tên khốn nào khóa tôi trong phòng triển lãm. Tôi vừa lạnh vừa đói, điện thoại cũng hết pin rồi. Thưa Tổng, Tổng giám đốc Đinh, khuôn mẫu của nhẫn cực quang chi luyến bị mất rồi. Tôi đang dẫn người thẩm vấn cô Lâm Trì. Ý của anh là Lâm Trì vì muốn trả thù Tổng giám đốc Đinh nên đã trộm khuôn thiết kế của cực quang chi luyến, là logic này sao? Trợ lý Trương, thưa Tổng sáng suốt, tôi cũng nghi ngờ là cô ta lấy. Ban đầu tôi còn nghĩ cô là một nhân tài. Tôi cũng đã hứa với Thư Tổng sẽ bồi dưỡng cô thật tốt. Không ngờ cô vì một giải nhất cuộc thi trang sức mà lại hãm hại tôi đến mức này. Không tiếc đánh cược cả tương lai của tập đoàn Nhan Thị. Mọi người nói hết rồi, đến lượt tôi nói vài câu. Cứ khám người cô ta là được. Khuôn chắc chắn vẫn còn trên người cô ta khi bị oan ức. Chỉ có kẻ yếu mới tự chứng minh mình trong sạch, bởi vì kẻ vu oan cho mình hắt nước bẩn lên người mình còn biết rõ hơn cả bản thân mình. Nếu thật sự không phải là cô lấy, tại sao không chịu để người ta khám xét người cô? Nam giới tránh ra, để tôi khám. Nếu Tổng giám đốc Đinh đã chắc chắn như vậy thì khám đi. Lâm Trì, cô làm gì vậy? Trong tay giám đốc Đinh đang cầm cái gì? Dám mở ra cho mọi người xem không? Thưa Tổng, nếu có kẻ giả vờ để vu oan cho tôi thì định xử lý thế nào? Phiền Tổng giám đốc Đinh mở ra cho mọi người xem. Không thể nào. Tôi rõ ràng thấy trợ lý Trương đưa cho cô một thứ gì đó. Thưa Tổng, anh cứ để cô ta sỉ nhục tôi như vậy sao? Đánh mất thứ quan trọng như vậy. Báo cảnh sát đi. Hay là tôi vẫn đến khu công xưởng tìm thử xem, nhỡ đâu đồng nghiệp nào mượn khuôn mẫu, học tập xong quên trả thì sao, phải không? Đồ của Tổng giám đốc Đinh có báo cảnh sát hay không? Tổng giám đốc Đinh quyết định đi. Sao vậy? Đau dạ dày lại tái phát rồi sao? Bị sốt rồi. Tôi đưa cô đến bệnh viện. Hay là để tôi đưa đi? Không cần. Đinh Giao. Mong cô vẫn là Đinh Giao mà tôi quen hồi đại học. Trợ lý Trương, anh nói xem Thư Tổng có ý gì? Liệu anh ấy có phát hiện ra việc chúng ta giam Lâm Trì vu oan giá họa cho cô ta không? Tổng giám đốc Đinh, Thư Tổng sẽ không thật sự báo cảnh sát chứ? Cô ngàn vạn lần đừng để anh ấy bắt tôi đi. Sao tôi lại có một đồng đội ngu ngốc như anh chứ? Vừa giúp Thư Tổng ký được một khách hàng lớn như vậy, Thư Tổng không cảm kích tôi, còn giận cá chém thớt với tôi. Cô và hắn rốt cuộc là quan hệ gì? Vì muốn báo thù Đinh Giao, cứ như vậy không từ thủ đoạn sao? Anh là giận tôi bắt nạt Đinh Giao, hay là ghen rồi? Với người đàn ông khác thì được, với tôi thì không được. Ban đầu chẳng phải còn tự nguyện ôm ấp tôi, gặp được người giàu hơn tôi rồi. Đúng vậy. Cho nên tôi phải đi tìm cô tổng giàu có hơn rồi. Nhan Vọng Thư,
Còn không thừa nhận động lòng với tôi sao? Sư huynh, sư muội ở đây. Muộn thế này mới đến. Đinh Giao, không làm khó em chứ? Hiện tại em chính là nhà thiết kế được. Cô thị chỉ định hợp tác, cô ta dù sao cũng phải nể mặt anh, tha cho em một lần chứ. Đi thôi. Nhan Vọng Thư, tôi sẽ cho anh xem Lâm Trì là loại người gì. Em dám chắc Nhan Vọng Thư tối nay sẽ đến. Hắn ta sẽ đến. Em cố ý tiết lộ tin nhắn hẹn hò đêm khuya với anh cho Đinh Giao rồi. Cô ta sẽ không bỏ qua cơ hội tốt như vậy. Lúc này cô ta chắc đã gửi bức ảnh hẹn hò đêm khuya của Lâm Trì và Cù Tổng cho Nhan Vọng Thư rồi. Người đàn bà này vậy mà thật sự đi gặp gỡ đàn ông khác. Lâm Trì, cô chẳng có chút lòng dạ nào cả. Hay là nói có lẽ Lâm Trì cũng là bị ép buộc. Người đàn bà này sẽ không gặp nguy hiểm chứ? Tiểu Nhiên, thật ra em muốn Nhan gia không nhất thiết phải dùng cách này. Anh sợ em bị thương. Sư huynh, lấy mạng người hủy tâm, tôi chỉ có thể hủy hoại Nhan Vọng Thư, cháu trai duy nhất của Nhan Bất Lương, mới có thể khiến ông ta đau đớn tột cùng. Mở cửa. Mở cửa mau. Diễn kịch phải diễn cho trọn vẹn. Alo, Lâm Trì, cô đang ở đâu vậy? Thư Tổng, là tôi đây. Lâm Trì, cô ấy đang ở trong nhà vệ sinh. Cô Trình Kính, tôi biết anh đang ở trong đó, mau mở cửa. Anh dám động vào một đầu ngón tay của Lâm Trì, tôi sẽ xử lý anh. Tới rồi. Nhan Tổng muốn xem gì nào? Lâm Trì đâu? Có chuyện gì? Không thể nói ở văn phòng, mà phải tới phòng khách sạn nói chuyện vào đêm khuya thế này. Tôi rất lo lắng cho sự an toàn của nhân viên. Thư Tổng, đi theo tôi. Bây giờ là giờ tan sở, thời gian riêng tư của tiểu thư Lâm. Thư Tổng quản hơi nhiều rồi đấy. Lâm Trì không giống người khác. Nếu Cụ Tổng cần người bầu bạn, có thể tìm người khác. Thư Tổng cho rằng tôi đưa Lâm Trì đến khách sạn là có ý đồ xấu với cô ấy. Vậy Thư Tổng đây là đang anh hùng cứu mỹ nhân sao? Chính thức giới thiệu với anh một chút. Đây là sư huynh của tôi. Hồi ở nước ngoài, chúng tôi học thiết kế cùng nhau. Anh ấy sẽ không có ý đồ xấu với tôi, đúng không? Vậy cũng là có ý đồ. Chúng tôi lớn lên cùng nhau từ nhỏ. Tôi vẫn luôn thích cô ấy. Sư huynh, tôi biết hơi đường đột, nhưng tôi sẵn sàng cho em thời gian suy nghĩ. Không được. Tiểu Nhiên, tình cảm của anh dành cho em là thật. Muốn giúp em trả thù cũng là thật. Lâm Trì, cô hết lần này đến lần khác dẫn tôi vào chồng, còn tìm đàn ông khác đến thử tôi mà không tiếp chiêu. Chẳng phải phụ lòng tình nghĩa của cô sao? Nhan Vọng Thư, nếu có một ngày tôi làm tổn thương anh thì sao? Vậy tôi sẽ hận cô cả đời. Lời ngon tiếng ngọt của Thư Tổng thật là khác biệt. Cô rốt cuộc tại sao lại tiếp cận tôi? Dĩ nhiên là vì Thư Tổng đẹp trai ngời ngời, khiến người ta thương nhớ ngày đêm.
có tôi ở đây, sẽ không để cô chịu bất kỳ tổn thương nào nữa. Mười năm trước, anh làm tôi tổn thương sâu sắc nhất. Tôi không cho. Không ổn rồi. Ôn lão gia ông ấy tự kết liễu rồi. Từ nay về sau, nhà họ Nhan các người nợ tôi đều sẽ từng chút đòi lại. Lý Uyển sao chép tác phẩm. Người phụ nữ trong đây là cô ta sao? Là cô ta, thật là mất mặt Nhan thị. Trước đây khi Tổng Giám đốc Đinh còn ở đây, chưa từng xảy ra chuyện này. Nghe nói vị Tổng Giám đốc vừa mới tới đã xuất hiện tình trạng đạo nhái. Thật là trên không ngay, dưới cong vẹo. Ngươi đang nói gì vậy? Nhà thiết kế của Nhan thị, Lý Uyển, liên quan đến việc ăn cắp tác phẩm của Bernie, tham gia cuộc thi thiết kế trang sức quốc tế. Thật là xui xẻo, thà để Tổng Giám đốc Đinh quay lại còn hơn. Cô phải tin tôi không đạo nhái Lâm Trì. Lý Uyển, cô phải mạnh mẽ lên. Tôi tin cô, tôi không đạo nhái. Lâm Trì, cô phải tin tôi. Vu oan Lý Uyển đạo nhái. Sư phụ bắt đầu ra tay với Nhan thị rồi. Tình hình hiện rất nghiêm trọng, nhờ cả vào cô. Lâm Trì, lâu rồi không gặp, sao cô ta lại ở đây? Nhan thị bị phanh phui vụ đạo nhái, cần Đinh Giao ra mặt giải quyết cho Nhan thị. Từ hôm nay, bổ nhiệm Đinh Giao làm cố vấn thiết kế cho Nhan thị, chức vụ tương đương phó tổng giám đốc. Nhan tổng, anh tin tôi chứ? Tôi thật sự không đạo nhái. Anh có thể hỏi Lâm Trì có thể làm chứng cho tôi. Hiện tại mới chỉ là giai đoạn kiểm tra tư cách. Rút lui đi, có thể giảm thiểu thiệt hại xuống mức thấp nhất. Tôi rút lui. Lý Uyển, cô không thể rút lui. Lúc này mà cô rút lui, không phải là thừa nhận đạo nhái sao? Lâm Trì, đối với tôi, rút lui là cái kết tốt nhất. Cô không hiểu sao? Cô có phải đã sớm nghĩ kỹ muốn bỏ cuộc thi rồi? Phải. Nếu không phải cô cứ ngăn tôi, không cho tôi bỏ cuộc, thì sẽ không xuất hiện chuyện lộn xộn hôm nay rồi. Lâm Trì, cuộc thi quốc tế ta không muốn tham gia nữa. Tại sao? Ta nghĩ ta vẫn chưa đủ giỏi. Cô không tham gia, sao cô biết không được chứ? Thôi bỏ đi, ta năm sau sẽ tham gia. Lý Uyển, không thể bỏ cuộc giữa chừng. Khó khăn lắm mới có được cơ hội này, thì nhất định phải nắm bắt. Lý Uyển, có phải có người bắt nạt cô không? Lâm Trì, cô đừng tự cho mình là thông minh. Ta với cô không giống nhau. Cô dù làm sai chuyện gì, cô đều sẽ có Nhan tổng che chở cho cô. Còn ta thì sao? Ta chỉ có thể cẩn thận từng ly từng tí, không thể đi sai một bước. Tiểu Nhiên, ta đã điều tra Lý Uyển rồi. Có một đứa em trai đang đi học ở M Quốc. Người này rất dễ điều khiển. Nếu cô ấy không ở được Nhan thị, thì kêu cô ấy sang Bernie làm việc. Lý Uyển, cô đợi ta, ta nhất định sẽ cho cô một lời giải thích. Tiểu Nhiên, cô đợi chút. Tiểu Nhiên, một lát nữa, cô đừng nổi nóng với sư phụ. Ông ấy cũng là vì muốn tốt cho cô, vì muốn tốt cho ta, thì dùng thủ đoạn uy hiếp đi bắt nạt một nhà thiết kế mới vào nghề sao? Tiểu cô, không cần giữ cô ấy lại, để cô ấy vào đây. Tiểu Nhiên, Tiểu Nhiên thật sự đã lớn rồi. Đây chính là lần đầu tiên nổi nóng trước mặt sư phụ đấy. Sư phụ, làm như vậy thật không công bằng với Lý Uyển. Công bằng là gì? Chẳng lẽ những việc Nhan Bất Lương làm với con là công bằng sao? Hồi đó nếu không phải ta nhận nuôi con, thì sẽ có được con của ngày hôm nay sao? Con, nếu con cho rằng Lý Uyển là mầm non tốt, vậy thì càng nên để cô ấy đến Bernie làm việc, phát huy tài năng của cô ấy. Ở chỗ Nhan Bất Lương, cô ấy có thể phát triển được gì?
Việc đạo nhái đối với danh tiếng của một nhà thiết kế ảnh hưởng rất lớn. Điều này đối với Lý Uyển mà nói, cô ấy không chịu đựng nổi. Ta thấy con ở Nhan thị lâu quá rồi, trở nên yếu đuối rồi. Nếu Lý Uyển cả chút sóng gió này cũng không chịu đựng nổi, thì sau này sao cô ấy thành người tài giỏi được? Sư phụ, chuyện của Nhan thị con sẽ tự mình xử lý. Người đừng nhúng tay vào. Xem ra đúng là con gái lớn không giữ được. Nhưng Tiểu Nhiên, con phải nhớ kỹ, tất cả những gì ta làm đều là vì muốn tốt cho con. Sư phụ, con còn có việc, con đi trước. Tiểu Nhiên. Sư phụ, Tiểu Nhiên con bé không cố ý cãi lời người, người đừng giận nó. Tiểu cô, trong lòng sư phụ đã luôn muốn gả Tiểu Nhiên cho con, cho nên không thể để Tiểu Nhiên ở bên cạnh thằng nhóc họ Nhan quá lâu được. Con sẽ thúc đẩy Bernie thâu tóm Nhan thị nhanh hơn. Trời sáng rồi, đã đến lúc để Nhan thị phá sản. Con hãy nhớ kỹ, dù là Bernie hay Nhan thị, tương lai đều là của con. Nhan tổng, tôi có thể nói chuyện với anh được không? Ngồi đi. Là vì chuyện rút khỏi cuộc thi sao? Là tôi không tốt, là tôi phụ lòng tin tưởng của công ty. Cô đừng khóc, chỉ là một cuộc thi thôi mà. Tổng giám đốc Đinh đã dàn xếp ổn thỏa cho cô rồi. Tổng giám đốc Lâm cũng đi điều tra sự thật. Công ty cũng không phạt cô. Cảm ơn Nhan tổng. Nghe anh nói vậy, tôi thấy đỡ hơn nhiều rồi. Tôi vẫn luôn sợ phụ ý tốt của Tổng giám đốc Lâm. Không sao đâu, ta làm rồi thì về sớm đi, ở đây lạnh. Cảm ơn Nhan tổng. Chuyện ban ngày định cho tôi lời giải thích thế nào? Chuyện này nói ra thì dài dòng, anh nghe tôi từ từ kể. Em định thú nhận thân phận với tôi sao? Hay là định tiếp tục lừa tôi? Tôi là con gái của chủ tịch tập đoàn Bernie. Về chuyện Lý Uyển đạo nhái kia, chính là tín hiệu Bernie gửi đến để tấn công Nhan thị. Em vẫn còn lừa tôi. Khi nào thì em mới tin tưởng tôi trở lại là chính mình? Em nói với tôi những điều này không sợ tôi phản công, ngăn cản Bernie tiến vào thị trường trong nước sao? Kẻ nên sợ phải là Nhan gia, bởi vì Bernie sở hữu công nghệ khai thác đá quý tiên tiến nhất và đội ngũ thiết kế tốt nhất. Vậy tại sao em lại ở lại Nhan thị? Vì tôi muốn có được anh và cả Nhan thị. Nhưng sau đó tôi nhận ra tôi yêu anh rồi. Lâm Trì, dù em muốn làm gì, tôi cũng sẽ mãi mãi bên cạnh em. Tối qua cảm thấy thế nào? Cái gì thế nào? Ý tôi là tôi thế nào? Tôi quên rồi. Vậy tôi giúp em nhớ lại nhé. Đừng quậy nữa. Nhớ ra rồi. Sáng nay muốn ăn gì? Muốn ăn anh đó. Nếu có một ngày tôi trở thành kẻ địch của anh sẽ làm thế nào? Có tôi ở đây, sẽ không có ngày đó. Sư phụ, đây là đơn kiện. Người muốn kiện Tiểu Nhiên đạo nhái sao? Tiểu cô, sư phụ đang giúp con bé đấy. Đến lúc đó ta sẽ làm rõ mọi chuyện. Ta tin là con bé sẽ vượt qua được nó thôi. Chỉ cần Bernie không sụp đổ thì sẽ mãi là hậu thuẫn của con bé. Nhưng nếu không bàn bạc với Tiểu Nhiên, cô ấy sẽ giận đấy, còn phá hỏng tình cha con giữa người và cô ấy nữa. Thật là do dự thiếu quyết đoán.
cả một người phụ nữ cũng không nắm bắt được, chẳng trách lại thua tên tiểu tử Nhan Vọng Thư. Sư phụ con, nếu con không muốn thấy Tiểu Nhiên gả cho Nhan Vọng Thư thì hãy ngoan ngoãn nghe lời ta, làm theo lời ta nói. Đơn kiện. Tiểu Nhiên, cô đừng trách tôi, sư huynh cũng đang giúp cô trả thù mà. Phải đó, sao cô ấy lại làm chuyện như vậy chứ? Cô ta có thật sự đạo nhái không vậy? Đúng vậy, chuyện là thế nào? Sao có thể đạo nhái được chứ? Đúng vậy. Lý Uyển, có chuyện gì vậy? Lâm Trì, cô mau xem này, tôi vô cùng đau lòng khi phát hiện các tác phẩm của nhà thiết kế Lâm Trì đều là đạo nhái, toàn bộ ý tưởng của Bernie Studio. Những năm qua, Bernie vẫn luôn nhắm đến thị trường nước ngoài, nhưng không ngờ rằng những tác phẩm này lại bị những nhà thiết kế trong nước đầy mưu mô, đạo nhái và lợi dụng. Điều này khiến tôi vô cùng đau lòng và khó hiểu. Hóa ra trong lòng sư phụ, ta cũng chỉ là một quân cờ để ông ta thâu tóm Nhan thị. Một bài báo, một đoạn video đều không có bằng chứng mà đã có thể kết tội tôi. Tổng giám đốc Lâm, cô đã xem tin tức chưa? Cô giải thích thế nào đây? Nhan Vọng Thư đâu? Nhan tổng đã bị cơ quan cấp trên mời đi làm việc từ sáng sớm rồi. Bernie là doanh nghiệp nước ngoài, việc này liên quan đến vấn đề thẩm quyền khác nhau, hiện tại vẫn chưa có kết luận chính thức. Nhan tổng cũng cần phải tiếp nhận điều tra. Tổng giám đốc Lâm, cô rốt cuộc có đạo nhái hay không? Phải đó, cô không trả lời tức là chột dạ. Điều này khiến bên ngoài nghĩ thế nào về nhà thiết kế của Nhan thị chứ? Nhan tổng đến rồi. Lâm chỉ không đạo nhái, cô ấy cũng sẽ không bao giờ đạo nhái. Tôi tin cô ấy. Phòng quan hệ công chúng, hãy chuẩn bị thông báo các vấn đề liên quan đang được điều tra. Lâm Trì sẽ nghỉ phép một thời gian. Phòng pháp vụ, liên hệ luật sư hỗ trợ về quyền sở hữu, chuẩn bị ứng phó công văn luật sư của Bernie. Tại sao tôi phải nghỉ phép? Tôi không đạo nhái, tôi biết em không đạo nhái, nhưng chuyện này liên quan đến toàn bộ Nhan thị. Ngoài chuyện hôm nay, còn có chuyện ở cuộc thi quốc tế trước đó, Lý Uyển bị tố đạo nhái. Là tổng giám đốc Lâm ép tôi rút lui khỏi cuộc thi. Là cô vu oan tôi đạo nhái. Cô đang nói cái gì vậy? Tổng giám đốc Lâm, mặc dù bình thường cô luôn sỉ nhục ta tư chất tầm thường, nói ta không có năng lực, không xứng đáng ở lại phòng thiết kế Nhan thị, nói ta tham gia cuộc thi quốc tế cũng chỉ là lãng phí thời gian, nhưng đó cũng là ước mơ của ta. Ta cũng muốn trở thành một nhà thiết kế xuất sắc. Các người đều không biết sao? Lâm Trì là con gái của chủ tịch Bernie. Lâm Trì, cô dám nói Bernie trả thù Nhan thị và cô là không có liên quan gì cả sao? Lý Uyển nói đúng. Sư phụ là vì muốn giúp tôi báo thù mới vu oan cô ấy đạo nhái. Các người những kẻ quyền cao chức trọng, tranh giành quyền lực, tại sao lại lôi tôi vào chứ? Tôi chỉ muốn an ổn, có một công việc. Lý Uyển, xin lỗi, cô nghe ta giải thích. Lâm Trì, bây giờ cô cũng bị tố cáo vu oan đạo nhái rồi đó. Trong lòng cô cũng không dễ chịu gì phải không? Lâm Trì, trước tiên hãy từ bỏ chức vụ tổng giám đốc phòng thiết kế, chờ điều tra. Tất cả giải tán đi. Nhan Vọng Thư, huynh cũng nghĩ là ta làm đúng chứ? Tiểu Nhiên, nếu con nghe lời thì sẽ không rơi vào tình cảnh như ngày hôm nay. Người hài lòng rồi chứ? Ta không phải kẻ thù của con. Ngược lại, người mà con tự cho là cần bảo vệ, người sẽ bảo vệ con. Bọn họ bất cứ lúc nào cũng có thể đâm con một nhát. Chuyện này, ta cứ tưởng con năm 12 tuổi đã biết rồi. Người không sợ con sẽ đem toàn bộ sự thật nói ra bên ngoài sao? Con cứ nói đi. Nhưng con nghĩ sẽ có người tin sao? Tiểu Nhiên, Lý Uyển cũng vậy, Nhan thị cũng vậy. Bọn họ chẳng qua chỉ là hòn đá cản đường
Trên con đường báo thù của con, ta muốn giúp con đá bay hòn đá cản đường này. Nhưng con không những không cảm ơn ta, mà còn khiến ta rất khó xử. Người đừng có nói những lời giả dối này nữa. Con bây giờ như vậy, chẳng phải nhớ ơn người sao? Ôn Nhiên, con hãy nhớ kỹ, không có sự ủng hộ của ta, con chẳng là gì cả. Đáng ghét. Ta ghét cảm giác bị bỏ rơi này. Có lẽ là do trước đây sư phụ quá tốt với ta, tốt đến mức khiến ta nảy sinh ảo tưởng, gần như quên mất sư phụ cũng là một thương nhân, là một nhan bất lương khác. Lý Uyển, cô tin tôi tuyệt đối không nói cô đạo nhái những việc tôi đã làm. Tôi tuyệt đối sẽ không chối bỏ. Nếu tôi là cô, tôi đã sớm không ở lại Nhan thị rồi. Thà tự mình xin nghỉ việc cho đàng hoàng, vẫn còn một chút mặt mũi còn hơn bị đuổi một cách nhục nhã. Cho nên cô không phải tôi, cô cũng không thể trở thành tôi. Hôm nay Bernie sẽ ký hợp đồng với nhà cung cấp của Nhan thị. Cô mà cướp được hợp đồng này, tôi sẽ tin cô. Gửi tôi địa chỉ ký kết, chờ tin tốt của tôi. Xin chào, tôi là người của phòng thiết kế Nhan thị. Cô là nhân viên ở phòng thu mua phải không? Chúng ta đã mở thầu chưa? Chưa, một nhà cung cấp tạm thời hủy bỏ việc tham gia đấu thầu. Số doanh nghiệp tham gia không đủ nên bị hủy bỏ rồi, sẽ mở lại sau. Là nhà cung cấp nào vậy? Lôi Đức Phỉ Thúy. Tiêu rồi, sư phụ đã cướp mất họ rồi. Nhan Vọng Thư. Lý tổng, ngài vẫn luôn là đối tác lâu dài của Nhan thị chúng tôi, sao đột nhiên lại tạm thời hủy bỏ việc tham gia đấu thầu? Bạch tổng đã đưa ra những điều kiện rất hậu hĩnh, chúng tôi làm ăn buôn bán, làm gì có chuyện đẩy thân tài ra khỏi cửa chứ. Đúng vậy, hợp tác rất quan trọng. Bạch tổng xin chào, tôi muốn phỏng vấn ngài một chút, chính là cảm nhận của ngài về việc hợp tác với Lý tổng lần này. Làm ăn buôn bán, dĩ nhiên là cùng có lợi, cùng phát triển rồi, vẫn là chậm một bước. Xem ra muốn Lý Uyển tin tôi là không thể rồi. Tiểu Uyển, ba đã tìm con bao nhiêu năm, cuối cùng cũng tìm được rồi. Tiểu Uyển, ba thật sự là ba của con xem. Giấy xét nghiệm huyết thống. Bao nhiêu năm nay, ba đã đi đâu? Ba có biết con sống trong cái nhà đó khổ sở như thế nào không? Con vất vả lắm mới tìm được một công việc. Con đem tất cả tiền đều đưa cho em trai, tất cả những gì tốt nhất trong nhà đều đưa cho em trai. Con khó khăn lắm mới có được một công việc, nhưng bây giờ vì ba làm con mất tư cách thi đấu. Rốt cuộc là tại sao? Tại sao lại đối xử với con như vậy? Tiểu Uyển, đều là lỗi của ba. Ba xin lỗi con. Ba sẽ bù đắp cho con. Bù đắp? Ba lấy gì mà bù đắp? Tiểu Uyển, ba không biết con thích gì. Con xem, đây đều là quà ba chuẩn bị cho con. Đây là đồ trang sức do bậc thầy thiết kế. Con có những bộ trang phục cao cấp này, nếu con không thích, ba sẽ mua cho con cái mới. Con thấy được không? Ba ơi, bây giờ cuối cùng đã có người thương yêu con rồi. Uyển Nhi, sau này ba sẽ thương con. Cho dù con muốn mặt trăng trên trời, ba cũng sẽ hái cho con. Vậy con muốn Nhan Vọng Thư được không? Cô đã biết từ sớm tôi là Nhan Vọng Thư đúng không? Đúng. Tôi vẫn luôn biết. Biết từ lúc phỏng vấn, lễ trao giải, lúc sờ viên kim cương đen trên ngực anh, tôi đã biết. Tôi vào Nhan thị chính là để tiếp cận anh. Nhan Vọng Thư, chẳng lẽ không có một chút nào là vì tôi sao? Tôi, chứ không phải thân phận Nhan Vọng Thư này. Anh muốn nghe gì, tôi đều có thể nói cho anh nghe. Lâm Trì, rốt cuộc cô có động lòng với tôi không?
Như vậy đủ chưa? Chân tâm, nếu thật lòng rung động thì không thể nói ra được. Thư tổng. Không, phải gọi anh là Nhan tổng rồi chứ. Anh đừng uống nữa. Cô cũng cười nhạo tôi. Trả ly rượu lại cho tôi, đừng uống nữa. Vọng Thư, chúng ta quay lại như trước, được không? Tôi sẽ làm lại. Đinh Giao, anh cũng làm lại. Vọng Thư. Tôi không muốn làm Nhan Vọng Thư. Tôi chỉ muốn làm chính mình. Cô sẽ không hiểu đâu. Vọng Thư, ông nội không ủng hộ anh thì vẫn còn tôi. Dù anh muốn làm gì, tôi cũng sẽ ở bên cạnh anh, đi cùng anh. Người phụ nữ này rốt cuộc là có ý gì vậy? Cho dù cô ta là vì muốn tiếp cận Nhan Vọng Thư mới tiếp cận tôi. Lâm Trì rốt cuộc có gì tốt chứ? Cô ta chỉ là một người phụ nữ ham hư vinh. Cô không hiểu cô ấy đâu. Con bé này sống rất khổ cực. Là tôi có lỗi với cô ấy. Tôi phải dốc hết sức đối xử tốt với cô ấy. Nhan Vọng Thư, tôi đã ở bên anh 5 năm. Tấm chân tình của tôi anh đem cho chó ăn rồi. Đồ chó đáng ghét. Chúng ta đi thôi. Nhan Vọng Thư và Đinh Giao, em không quản sao? Đừng phá hỏng chuyện tốt của Tổng Giám đốc Đinh. Đi thôi. Lâm Trì. Vọng Thư, Nhan Vọng Thư, đừng nhân lúc say rượu giở trò lưu manh. Muộn thế này rồi, anh và Lâm Trì đang làm gì cùng nhau vậy? Tôi còn chưa hỏi anh, muộn thế này còn ôm ấp Đinh Giao là có chuyện gì? Giải thích cho tôi nghe. Buông tay ra. Nhan Vọng Thư, anh điên rồi, anh còn được voi đòi tiên nữa, phải không? Hôm nay tôi nhất định phải dạy dỗ anh một bài học. Đinh Giao, đưa anh ấy đi. Tôi ở bên cạnh Nhan Vọng Thư 5 năm rồi, tôi chưa từng thấy anh ấy mất bình tĩnh như hôm nay. Cô dựa vào cái gì? Cô rốt cuộc hơn tôi ở điểm nào? Đi đi. Tôi không đi. Em ở đâu thì tôi ở đó. Tôi muốn ở bên em. Em ở đâu tôi ở đó. Tôi muốn ở bên em. Tiểu Nhiên, em có phải không yên tâm về anh ấy không? Đinh Giao sẽ chăm sóc anh ấy rất tốt thôi. Ngày mai, Nhan Vọng Thư phát hiện ra là Đinh Giao đã chăm sóc anh ấy cả đêm. Chỉ càng thấy có lỗi với em hơn thôi. Làm Lâm Trì bên cạnh Nhan Vọng Thư quá lâu rồi. Đừng quên em là ai. Khiến Nhan Vọng Thư yêu em là bước đầu tiên trong kế hoạch trả thù của em. Xem ra cái khích tướng lần trước đã có hiệu quả rồi. Nhan Vọng Thư đã cắn câu rồi, khiến Nhan Vọng Thư yêu em say đắm. Vẫn chưa đủ. Nhưng Tiểu Nhiên, em không cần thiết phải dấn thân vào chuyện này. Em phải tìm được bằng chứng Nhan Bất Lương hãm hại ông nội. Em buộc phải vào Nhan gia. Hơn nữa chỉ khi ở Nhan thị có địa vị đủ cao, em mới có thể giúp Bernie của sư phụ đánh bại Nhan thị. Sư huynh, em hy vọng sau này dù có chuyện gì xảy ra, tình cảm của chúng ta cũng sẽ không thay đổi. Tiểu Nhiên, Tiểu Nhiên, em có thể thử đừng coi anh là anh trai được không? Hãy coi anh là một người đàn ông được không? Anh là anh trai, là người nhà, còn quan trọng hơn đàn ông nhiều. Vọng Thư, dậy uống chút nước đi. Uống xong sẽ đỡ hơn đấy. Nóng quá.
Lâm Trì. Là em phải không Lâm Trì? Là em. Đinh Giao, nếu đêm nay chúng ta thật sự làm chuyện đó, sợ là đến bạn bè cũng chẳng làm được nữa. Vậy nên cô vẫn muốn chứ? Tôi muốn. Không có được trái tim anh, ít nhất cũng phải có được con người anh. Ít nhất tôi không kém Lâm Trì. Cút. Trước khi tôi hết kiên nhẫn. Cút ngay. Nhan Vọng Thư, tôi đã làm đến mức này rồi, anh còn muốn tôi thế nào nữa? Tổng giám đốc Đinh. Xuân Tiêu một khắc đáng giá ngàn vàng. Tổng giám đốc Đinh, sao lại một mình thế này? Lâm Trì, tôi và Nhan Vọng Thư, chuyện nên xảy ra đều đã xảy ra rồi. Nhan Vọng Thư chính là đồ ăn thừa tôi ăn còn dư lại. Cô thích ăn đồ thừa sao? Vậy thì đi đi. Tôi và cô ta chưa xảy ra gì cả. Tôi biết em sẽ đến. Có kẻ dám dòm ngó con mồi của tôi. Tôi đến để giành lại con mồi của mình. Đinh Giao đã bỏ thuốc tôi. Em tốt nhất là ngoan ngoãn một chút. Nếu không, tôi không biết mình sẽ làm ra chuyện gì quá khích đâu. Nhan Vọng Thư, hoan nghênh đến với trò chơi của tôi. Ngày mai gặp lại. Ngày mai gặp sao? Từ nay về sau tôi sẽ bảo vệ em, bù đắp những khổ cực lúc nhỏ của em. Chào cô, tôi là Nhan Bất Lương, là ông của Nhan Vọng Thư. Tôi muốn nói chuyện riêng với cô. Vâng. Mười năm rồi, nơi này vậy mà không hề thay đổi. Ông không còn nữa rồi. Có phải Lâm Trì không? Lại đây để ta nhìn cô. Nhan Bất Lương, ông nội của Nhan Vọng Thư. Tôi hận không thể lấy mạng ông ngay lập tức để trả thù cho ông nội. Tiểu thư, chủ tịch đang đợi cô. Để ông mất mạng như vậy thì chẳng phải quá dễ dàng cho ông sao? Tôi muốn từ từ giày vò ông, để ông nhìn Nhan gia phá sản. Tổng giám đốc Đinh cũng ở đây sao? Cái ghế sofa này cũng cũ rồi, cũng không biết thay cái mới. Lâm Trì, cô là khách, đừng quên thân phận của mình. Tối qua mới bị Vọng Thư đuổi ra khỏi phòng, hôm nay đã dám ngồi đây uống trà. Không thể không bội phục tâm thái của Tổng giám đốc Đinh. Cô nói bậy. Tối qua Vọng Thư, Tổng giám đốc Đinh, cô cũng thật hèn hạ. Để có được Vọng Thư, vậy mà lại chọn cách bỏ thuốc. Buồn cười là cho dù vậy, anh ấy cũng chẳng thèm nhìn cô. Cô im miệng, đủ rồi. Đưa ra điều kiện đi, rời khỏi cháu trai tôi. Tôi không hiểu ý ông. Chỉ bằng cô còn muốn bước vào cửa nhà họ Nhan chúng tôi,
Bây giờ đưa giá đi, còn vớt vát được chút đỉnh. Đợi đến khi nào Vọng Thư chán cô rồi, cô một xu cũng chẳng lấy được. Đợi tôi trở thành tổng tài phu nhân của tập đoàn Nhan Thị, sở hữu chính là toàn bộ họ Nhan. Vụ làm ăn này, ông nội hẳn là tính toán hơn con. Ông nhìn cô ta xem. Cô ta tiếp cận Vọng Thư chỉ là vì tiền. Con bé ngốc này, cô cũng quá ngây thơ rồi. Phu nhân của tổng giám đốc Nhan Thị là do cô muốn làm thì có thể làm được sao? Nhan gia là thân phận gì? Chỉ bằng cô, một đứa cô nhi, không có gì cả, còn muốn vọng tưởng leo lên Nhan gia. Tôi không có gì cả, đều là nhờ ông ban tặng. Chủ tịch, ông đã hỏi qua ý nguyện của cháu trai ông chưa? Anh ấy yêu tôi, anh ấy không thể rời xa tôi. Lâm Trì, tôi chính là muốn để anh ấy yêu tôi, yêu đến không thể dứt ra được. Sau đó đối với tôi, nghe lời giam giáp. Còn ông, cả Nhan gia các người sẽ bị tôi dẫm dưới chân. Xin lỗi, anh đến muộn rồi. Vọng Thư, người phụ nữ này, cô ta cố ý tiếp cận con. Con biết sao? Cô ta có ý đồ xấu, con còn với cô ta dây dưa không rõ. Đây là chuyện giữa con và cô ấy. Ông không nên sau lưng con bắt nạt người phụ nữ của con. Vọng Thư, là cô ta lên tiếng bất kính trước mới chọc giận ông. Đinh Giao, đây là chuyện nhà của chúng tôi, còn chưa đến lượt cô người ngoài xen vào. Đinh Giao là người cháu dâu, ông đã nhận định, không phải người ngoài. Nếu ông còn người cháu trai khác, con có lẽ con sẽ nhận cô ta là người nhà. Đồ vô lương tâm. Người phụ nữ này vĩnh viễn đừng hòng bước vào cửa Nhan gia chúng ta. Lâm Trì là người phụ nữ con đã chọn, dù ông có nhận hay không cũng sẽ không có ảnh hưởng. Con muốn chọc tức ông sao? Ông mắng cũng mắng rồi, đánh cũng đánh rồi, không còn việc gì nữa. Con sẽ đưa vị hôn thê của con đi trước. Chờ đã. Xin lỗi ông, hôm nay vì con mà gây ra tình cảnh này. Nhưng nếu một người ngay cả việc tranh giành thứ mình muốn cũng bị sỉ nhục, vậy thì chắc sẽ không ai dám nói thật lòng nữa. Nghe nói Nhan lão gia thời còn trẻ cũng là người dám nghĩ dám làm, dám tranh giành. Con bé này có gan dạ, gan lớn hơn con đấy Vọng Thư. Lão gia, hẹn gặp lại. Đinh Giao, Vọng Thư, cứu tôi với. Đinh Giao, cô sao vậy? Cô đang ở đâu? Trương Kiệt Xuất, tổng giám đốc Đinh của các anh, tối nay đi đâu rồi? Sao anh không đi cùng cô ấy? Anh biết rõ Chu tổng là một tên lưu manh. Tìm được số phòng thì gửi cho tôi. Xin lỗi, tôi đến muộn rồi. Xin lỗi, Vọng Thư, tôi không nên không nghe điện thoại của cô. Tôi phải làm sao bây giờ? Những kẻ đã bắt nạt cô, Nhan Thị, sẽ khiến chúng phải trả giá. Lâm Trì, đừng hòng cướp Nhan Vọng Thư khỏi tay tôi. Không ngờ cô còn dám đến gặp tôi một mình. Chủ tịch cũng đã gặp tôi rồi, chứng tỏ rất xem trọng sự chân thành của tôi, phải không? Cô cố ý tiếp cận Vọng Thư, rốt cuộc có mưu đồ gì? Tôi đã nói rồi, tôi muốn cả Nhan gia. Khẩu khí thật lớn, có khí phách. Như tôi hồi trẻ, năm đó
nuốt chửng Ôn gia, trở thành Long Thành doanh nghiệp trang sức lớn nhất. Lúc này tôi chỉ muốn lấy mạng ông ta ngay lập tức, nhưng mất mạng là hình phạt nhẹ nhàng nhất. Tôi muốn ông ta sống, nhìn tất cả những gì ông ta từng có, từng chút một mất đi, kể cả đứa cháu trai ông ta yêu quý nhất, Nhan Vọng Thư. Hôm nay tôi đến đây cùng ngài chủ tịch bàn một vụ làm ăn. Vụ làm ăn sao? Là thứ cô có, là thứ ta vừa khéo cần. Cô dùng thứ cô có để đổi lấy thứ của ta. Cô có thứ gì ta cần sao? Tôi có thể giúp ông khuyên Nhan Vọng Thư dọn về nhà cũ của Nhan gia. Thật không biết tự lượng sức mình. Nếu ông không cần, tôi đi cũng được. Ngồi xuống. Cô nói đi. Dù sao hiện tại cháu trai bảo bối của ông chỉ nghe lời tôi. Vọng Thư đã lâu rồi không về nhà. Nó sẽ không nghe cô sai khiến đâu. Ông không thử, sao biết không được. Cho dù cô thật sự có thể khiến nó về ở, tôi cũng sẽ không đồng ý. Một người phụ nữ thâm sâu như vậy làm cháu dâu của ta, trừ khi cô cho ta thấy cô và Vọng Thư là thật lòng yêu nhau. Thật lòng sao? Một lão già mà trong mắt chỉ toàn quyền lực và tiền tài, lại thật sự rất yêu cháu trai của mình. Cô và Vọng Thư cùng nhau dọn về ở đi. Được, chủ tịch. Lần này là ông mời tôi trở về đấy. Con bé này không đơn giản. Giúp tôi điều tra nó. Tôi muốn biết lai lịch của nó. Nên dùng cách nào để khuyên Nhan Vọng Thư về nhà cũ đây? Sao cô lại ở đây? Tôi cứ tưởng là Vọng Thư đã về. Vọng Thư không nói với cô sao? Tối nay anh ấy đưa tôi về nhà qua đêm. Trò mèo này thật kém cỏi. Được thôi, tôi đợi cùng cô. Lâm Trì, tôi phát hiện ra cô có tâm lý thật tốt. Đến nước này rồi mà vẫn chưa từ bỏ. Sao nào? Nhất định phải thấy tôi và Vọng Thư ôm nhau, hôn nhau mới chịu bỏ cuộc sao? Xem trực tiếp miễn phí, một chút cũng không lỗ. Đó là do tôi rửa cho Vọng Thư, cô đừng ăn. Cô rửa sao? Tôi còn tưởng là cô chồng đấy. Tôi cứ ăn đấy. Cô không được ăn. Trả lại cho tôi. Đó là của tôi rửa cho Vọng Thư. Không trả. Hai người làm gì thế? Lúc tôi đến, giám đốc Đinh đặc biệt rửa hoa quả rồi. Đùa nhau tí thôi. Lâm Trì, em nghe anh giải thích. Cục cưng, không cần giải thích. Em hoàn toàn tin anh. Đặc biệt là anh và Tổng Giám đốc Đinh. Cục cưng, gọi thêm lần nữa nghe chơi. Cục cưng. Lâm Trì, cô cũng là người bình thường. Tôi đang ở nhà bạn trai cô. Tôi mặc áo sơ mi của bạn trai cô không ghen sao? Tôi không ghen. Vậy thì chỉ có một khả năng. Cô không yêu anh ấy. Đinh Giao, cô đi trước đi. Tôi và Lâm Trì có chút việc riêng cần xử lý. Nhan Vọng Thư, muộn thế này rồi, anh và Đinh Giao ở nhà, định làm gì? Nếu em không đến, anh định làm gì? Em ghen rồi đúng không? Em vẫn còn quan tâm đến anh. Chúng ta dọn về nhà cũ ở, được không? Ông nội cho em lợi ích gì? Nhanh vậy, đã cùng phe với ông nội rồi. Em muốn chủ tịch nhanh chóng chấp nhận em.
Điều kiện ông ấy đưa ra là bảo em khuyên anh dọn về nhà cũ ở. Nếu anh không đồng ý, thì thôi vậy. Đồng ý? Em nói gì cơ? Cái gì anh cũng đồng ý. Em muốn làm gì, anh sẽ cùng em. Nếu có ai làm hại em, anh sẽ cho hắn ta trả giá gấp 10 lần. Vậy nếu là chủ tịch bắt nạt em thì sao? Ông nội sẽ không bắt nạt em đâu. Ở lâu với ông, em sẽ thấy ông tốt thế nào. Anh đi tắm trước đây. Tối nay em cứ ở lại đây. Mai cùng về nhà cũ ăn cơm. Sư huynh. Alo, sư huynh. Nhà lão gia bắt đầu điều tra em rồi. Có vẻ như việc báo thù lại tiến thêm một bước. Đúng vậy, người của ông ta đã bắt đầu điều tra hồ sơ nhập học của em rồi. Chắc sẽ sớm điều tra ra. Bernie, không biết khi ông ta phát hiện ra em là con gái của sư phụ thì sẽ phản ứng thế nào? Nhàn bất lương xảo quyệt như vậy, chưa chắc đã tin tư liệu chúng ta đã chuẩn bị trước. Tiểu Nhiên, em phải cẩn thận. Ông ta sẽ tin, bởi vì ông ta kiêu ngạo tự đại, cho rằng không ai có thể tính kế ông ta. Quan trọng nhất là nước chọn Bernie của sư phụ quá hấp dẫn đối với ông ta. Thì ra, đây là lý do em vội vã dọn về nhà cũ. Ông nội, con đưa bạn gái về rồi đây. Ông cháu mình, lâu rồi không ăn cơm cùng nhau. Ông nội, con đâu phải khách, mang nhiều đồ thế để làm gì? Người một nhà thì càng phải quan tâm nhau chứ. Con đây, chỉ cần thấy thứ gì tốt tốt là muốn mang về, hiếu kính ông thôi. Con vẫn là hiểu chuyện nhất. Người đã đông đủ rồi, ăn cơm thôi. Đinh Giao, con và Vọng Thư hồi học đại học, trường xa như vậy, mỗi tuần đều về ăn cơm. Bây giờ hai đứa cùng một công ty, về ăn cơm cũng chỉ là chuyện một cú đạp ga, ngược lại ít về hơn. Ông, con và Vọng Thư tốt nghiệp liền vào Nhan thị, cùng nhau làm từ cấp cơ sở. Chuyện công việc thật sự quá bận. Lúc mới bắt đầu chúng con cũng áp lực lắm, sau này vất vả lắm mới động viên lẫn nhau, mới đi đến ngày hôm nay. Sự vất vả trong đó cũng chỉ có chúng con mới biết. Vọng Thư, con xem, Đinh Giao còn hiểu chuyện hơn con nhiều. Hồi đại học, con bé luôn ở bên con. Lúc con bận, đều là Đinh Giao về thăm ông. Con ham vui nhất thời, ông cũng hiểu. Nhưng con chơi đủ rồi, cũng nên biết dừng lại chứ. Ông nội, ông và Đinh Giao tình cảm ông cháu sâu đậm. Vở kịch này diễn cũng không tệ. Thôi được rồi, xem nhiều, ngán tận cổ. Em thấy vẫn khá ngon cơm. Nếu em không muốn ăn, tôi có thể đưa em đi. Nói gì vậy? Khó khăn lắm mới về ăn cơm được một bữa, người ta con gái cũng chưa nói gì, ngược lại là con lại có địch ý lớn với Đinh Giao như vậy. Ông nội, con không sao đâu. Ông đừng trách Vọng Thư, càng ngày càng không ra dáng. Từ khi đi cùng con bé này, tính tình cũng trở nên không trầm ổn nữa rồi. Anh đó, cứ ăn cơm cho đàng hoàng đi. Nếu không tất cả những điều không tốt của anh đều sẽ đổ lên đầu em. Nếu anh thật sự tốt cho em, thì hãy học cách hòa hợp với chủ tịch. Con xem con bé này còn hiểu chuyện hơn con đấy. Nào, ăn cơm thôi. Ăn cơm. Cô đến đây làm gì? Đương nhiên là mời Tổng Giám đốc Đinh dọn ra khỏi nhà cũ của Nhan gia rồi. Lâm Trì, cô đang đùa tôi đấy sao? Người nên rời đi là cô. Sao nào, thấy thái độ của ông đối với tôi nên thấy nguy cơ rồi sao? Chỉ cần cô đừng nhúng tay vào chuyện của Nhan gia nữa, tôi còn có thể cho cô một chỗ đứng trong giới thiết kế. Cô cứ ra giá, chỉ cần cô chịu từ bỏ, giải nhất bao nhiêu tiền cũng không thành vấn đề. Đừng gọi điện cho tôi nữa, tôi sẽ không bỏ cuộc. Sao cô lại cứ bận tâm đến tiền bạc thế? Tôi đã tìm cô bao lâu nay rồi, tôi thực sự rất có thành ý. Sao, việc mình làm lại quên nhanh thế? Cô nói, nếu giới truyền thông biết được
Người nhiều năm liền giữ vững vị trí số 1 trong các ngành nghề. Giải thưởng của Tổng Giám đốc Đinh đều là mua chuộc. Người trong ngành sẽ nghĩ thế nào? Đó là hành vi cá nhân của trợ lý Trương. Tôi không hề hay biết. Ông nội, ông cứu con với. Có chuyện gì vậy? Lâm Trì. Là Lâm Trì, con nhỏ đáng ghét đó. Cô ta cầm cái đoạn ghi âm cuộc gọi giữa trợ lý Trương với cô ta trong cuộc thi thiết kế năm đó. Cô ta đe dọa con phải rút lui. Người này là do con chọn. Chuyện nhỏ thế này mà cũng không làm được. Giờ chạy đến cầu xin tôi, có ích gì? Ông nội, ông nhất định có cách. Dùng tiền mua chuộc những nhà thiết kế này. Lúc đầu là ông bày mưu cho con mà. Vớ vẩn. Sao tôi lại có thể bày loại mưu này chứ? Việc này sẽ hủy hoại danh tiếng của trang sức Nhan thị chúng ta. Rõ ràng là ông dạy con phải dùng thủ đoạn để giữ vững vị trí hàng đầu trong ngành. Tôi đã nói là phải nâng cao năng lực. Ai ngờ đâu con lại nâng cao cái năng lực tà đạo này. Nếu không xử lý tốt chuyện này thì đừng trách tôi trở mặt. Ông nội, ông có thể không giúp con, nhưng hôm nay con vẫn là tổng giám phòng thiết kế của tập đoàn Nhan thị, còn đại diện cho vị thế thương hiệu của trang sức Nhan thị. Cô đe dọa tôi. Con không dám. Con yêu Vọng Thư hơn tất cả. Chỉ cần ông để chúng con được ở bên nhau, con nhất định sẽ không làm bất cứ điều gì gây hại cho anh ấy và trang sức Nhan thị. Nhưng Lâm Trì, cô về đi. Chuyện này để tôi xử lý. Cảm ơn ông. Ông nội. Bác sĩ Vương nói ông bị ngã. Rất nghiêm trọng. Không phải ông ngã, mà là trang sức Nhan thị bị ngã. Con có biết những giải thưởng thiết kế vàng của Đinh Giao những năm qua đều là dùng tiền chèn ép người khác mà có được không? Không ngờ Đinh Giao vì muốn thắng mà trở nên bất chấp thủ đoạn. Cô ta cũng hơi giống ông đấy. Ngớ ngẩn. Buổi ra mắt thu đông sắp đến rồi. Chuyện này một khi bị phanh phui, đối với Nhan thị hiện tại sẽ là một đòn chí mạng. Ông nội định xử lý Đinh Giao thế nào? Nhan thị sau này sẽ giao lại cho con. Chuyện này do con lo liệu. Việc này ông biết được như thế nào? Là do một người đoạt giải đã ghi âm lại, nắm được thóp của Đinh Giao. Ông không phải rất giỏi trong việc xử lý loại chuyện này sao? Hơn nữa, tình hình cũng không phức tạp. Ông ra mặt xử lý việc này không khó. Nhưng ông muốn hỏi ý kiến của con, bởi vì người ghi âm là Lâm Trì. Con bé này đúng là chuyện gì cô ấy cũng có thể làm ra được. Với hiểu biết của con về Lâm Trì, chỉ cần Đinh Giao đáp ứng yêu cầu của cô ấy thì cô ấy sẽ không vạch trần. Lỗi do Đinh Giao tự gây ra thì lẽ ra cô ta phải tự gánh chịu. Ông nội, dù có cưng chiều cô ta đến đâu cũng không nên bao che. Ông căn bản không quan tâm Đinh Giao là cái gì. Bao nhiêu năm nay cô ta vẫn luôn là một tấm biển hiệu của bộ phận thiết kế nhà họ Nhan chúng ta. Nếu chuyện này bị phanh phui thì sẽ ảnh hưởng đến thanh danh của nhà họ Nhan. Là thanh danh của ông đấy. Xử lý một con bé, đối với ông mà nói chẳng khác nào bóp mất mạng một con kiến. Đơn giản như vậy thôi. Vậy thì không làm phiền ông nữa, con sẽ xử lý ổn thỏa. Sư phụ cũng không quan tâm tôi, Nhan Vọng Thư cũng không để ý đến tôi. Ngủ rồi sao? Sao vậy Lâm Trì? Đau dạ dày lại tái phát rồi. Đau. Đau ở đây sao? Đau. Còn ở đây? Đau. Ở đây thì sao? Đau. Sao rồi bác sĩ? Có nghiêm trọng không? Rất nghiêm trọng. Nghiêm trọng đến mức đến muộn chút nữa bệnh giả vờ sẽ khỏi hết.
Diễn cũng giỏi đấy. Đừng đi được không? Mấy ngày nay, tôi thật sự rất buồn. Nếu tôi nói, bây giờ tôi muốn cưới anh, còn kịp không? Em thật lòng muốn lấy tôi, hay là vì mất đi chỗ dựa là Bạch Vĩ Lương mà tìm kiếm chỗ dựa mới? Tôi không muốn bị bắt nạt nữa. Anh có bằng lòng làm chỗ dựa cho tôi không? Bất kể em là thật lòng hay em có mục đích, tôi đều bằng lòng đánh cược cả Nhan gia vì em. Xin lỗi, ván cược này tôi nhất định phải thắng. Vậy nên, đã chuẩn bị tốt để trở thành Nhan phu nhân chưa? Em đã chuẩn bị sẵn sàng rồi. Tôi sẽ giúp em về Nhan gia một cách long trọng. Sau này ở Nhan thị sẽ không ai dám bắt nạt em nữa. Vậy hôn lễ tôi muốn tổ chức ở nhà cũ của Nhan gia. Hơn nữa, nhất định phải có lời chúc phúc của chủ tịch. Tôi còn muốn ông nội chứng kiến tôi xuất giá. Đều theo ý em. Đinh tổng, tôi đến xin nghỉ phép. Tôi còn tưởng cô đến để xin nghỉ việc. Nếu tôi là cô, tôi cũng không dám quay lại đây. Cô không phải nói là cô có thể giành lại đơn hàng của Nhan thị sao? Đơn hàng đâu? Lý Uyển, đừng quên người đàn bà này trước đây đã chèn ép cô thế nào. Cô theo cô ta thì có kết cục tốt đẹp gì chứ? Trước đây còn tưởng cô là tiểu thư tập đoàn Bernie, không ngờ lại diễn ra một vở kịch ở trong phòng ban chúng ta. Tiểu thư thật giả gì nữa chứ? Sư phụ cô không nói cho cô biết sao? Tôi mới là con gái ruột của ông ấy. Tất cả những gì cô có được từ cha tôi sẽ lấy lại tất cả. Hèn chi, tài năng thiết kế của cô lại tốt như vậy, hóa ra là được di truyền từ Bạch Vĩ Lương. Dù sao thì, sư phụ tôi cũng đã nuôi tôi 10 năm. Có lẽ tôi phải đi chúc mừng ông ấy một chút. Cuối cùng cũng đã tìm được đứa con gái riêng của mình. Con gái riêng? Lý Uyển? Không, Bạch Uyển. Sư phụ tôi không nói với cô sao? Ông ấy có vợ rồi. Cô nói Bạch Vĩ Lương dám đưa cô về Bạch gia nhận tổ quy tông sao? Năm đó, Bạch Vĩ Lương chỉ là một chàng rể của Ôn gia mà thôi. Nhờ vào tài lực của Ôn gia mới tạo ra được Bernie. Cô nói bậy. Cô rõ ràng là đang ghen tị với tôi, bởi vì cha đã tìm thấy tôi. Cô sắp bị đuổi ra khỏi Bạch gia rồi. Không cần các người đuổi. Hôm nay tôi đến để xin nghỉ kết hôn. Sau này tôi sẽ là Nhan phu nhân, còn cô sẽ không bao giờ bước vào được cửa lớn nhà họ Nhan nữa. Lâm Chỉ, cô nói dối. Nhan Vọng Thư không thể nào cưới cô được. Cô ấy không nói dối. Tôi sẽ cưới cô ấy. Cái gì? Anh lại muốn kết hôn với cô ta? Cô ta đạo nhái tác phẩm, làm tổn hại lợi ích công ty. Anh lại muốn cưới một người đàn bà như thế? Lý Uyển, cái tát này là cô nợ tôi. Sau này đừng nói với tôi như vậy. Nhan lão gia, hôm nay tôi nhận được một thiệp mời cưới. Chú rể là Vọng Thư. Vọng Thư và ai? Lâm Trì. Chỉ cần tôi còn sống một ngày, Lâm Trì đừng hòng bước vào cửa nhà họ Nhan. Khi nào con nghĩ thông suốt rồi, dứt khoát với người đàn bà đó, khi đó hãy đứng dậy. Lâm Trì, nếu lần này tôi gạo nấu thành cơm rồi, xem hôn lễ này của cô tổ chức như thế nào. Vọng Thư, anh quỳ lâu vậy rồi, uống chén trà đi. Cô mau đi đóng cửa lại. Được. Cô
Vọng Thư. Cô cũng uống đi. Vọng Thư. Nóng quá. Vọng Thư. Nhan Vọng Thư. Ngươi là ai? Cút ra ngoài. Chuyện hôm nay, nếu cậu dám nói ra ngoài một chữ, cậu biết hậu quả rồi đấy. Tôi sẽ giữ bí mật. Nhưng nếu cô tiếp tục nhắm vào Lâm Trì, tôi sẽ tung những tấm ảnh này ra ngoài. Lâm Trì con đàn bà điên đó có gì tốt chứ? Anh thích cô ta đến vậy sao? Đinh Giao, cô đã chạm đến giới hạn của tôi rồi. Trước đây cô tự biên tự diễn khiến tôi lầm tưởng cô bị cưỡng gian và cảm thấy có lỗi với cô. Nhưng tôi đều biết chân tướng cả rồi. Chỉ là không vạch trần cô thôi. Nếu cô muốn giấu, vậy tôi sẽ giúp cô một tay. Vọng Thư, anh tha thứ cho tôi được không? Vọng Thư, xin lỗi, tôi sai rồi. Vọng Thư. Nhà họ Nhan chẳng phải vẫn luôn rất kén chọn sao? Sao lại cưới một cháu dâu lai lịch không rõ ràng? Hơn nữa, chuyện trọng đại như kết hôn, Nhan lão gia có vẻ không vui chút nào. Anh đã làm thế nào để chủ tịch đồng ý cho anh cưới tôi vậy? Sau này em sẽ biết. Nhan Vọng Thư, tên đạo đức giả, khốn nạn. Hôm nay tôi sẽ cho mọi người thấy bộ mặt thật của anh là gì. Tối qua Nhan Vọng Thư đã bỏ thuốc tôi. Anh ta còn cưỡng gian tôi. Những vết thương này của tôi đều do anh ta đánh. Đinh Giao, cô đừng có ngậm máu phun người. Người đâu? Đuổi cô ta ra ngoài. Làm đủ trò chưa? Thưa các vị đồng nghiệp, thật đáng cười. Thằng cháu tôi làm việc hấp tấp, hôm nay lại gây ra một trò hề như thế này. Cuộc hôn nhân này không được tính. Giải tán đi. Sao lại không được tính? Con và Lâm Trì đã đăng ký kết hôn rồi. Dù ông có công nhận hay không, em ấy vẫn là con dâu hợp pháp của nhà họ Nhan. Con muốn làm ta tức điên sao? Nghe nói nhà họ Nhan đời đời làm thiết kế trang sức. Ghét nhất là đạo nhái. Vậy mà người thừa kế của Nhan thị lại muốn cưới một người có nhiều tiền án đạo nhái về làm vợ. Nhà họ Nhan đây là đang tự hủy hoại thanh danh. Nhan lão gia này sáng suốt cả đời, hồ đồ trong một khoảnh khắc. Lâm Trì không đạo nhái, cũng sẽ không đạo nhái. Nếu không đạo nhái, vậy thì đưa bản thảo vẽ tay ra thử xem. Đúng vậy, đúng vậy. Đây đúng là một ý kiến hay đấy. Tôi tuổi đã cao, bao nhiêu năm nay vẫn chưa tận mắt thấy ai vẽ bản thảo. Làm cho họ xem đấy. Tôi tin. Lâm Trì, không, phải gọi em là Ôn Nhiên. Đã đến lúc thể hiện thực lực thật sự của em rồi. Thực lực của người thừa kế tập đoàn Ôn thị. Tôi chưa bao giờ thấy có ai vẽ tay bản thảo mà còn rất khéo léo. Phải nhanh chóng chụp lại. Chủ đề trang sức mùa tới của chúng ta đã có rồi. Người có tài như vậy thì cần gì phải đạo nhái chứ? Người khác sao chép cô ấy nói vậy còn nghe được? Không thể nào. Thủ pháp này tôi mới chỉ thấy ở một người. Giờ có thể chứng minh thực lực của tôi rồi chứ? Bây giờ mọi người tin vợ tôi tuyệt đối sẽ không làm chuyện đạo nhái rồi nhỉ? Cô rốt cuộc là ai?
quỳ xuống. Lâm Trì rốt cuộc là ai? Là Ôn Nhiên. Con rõ ràng biết thân phận thật của cô ta mà vẫn cưới cô ta. Con đây là dẫn sói vào nhà. Nhà họ Nhan sớm muộn gì cũng bị hủy trong tay con. Vừa rồi chủ tịch gọi anh ra ngoài. Nói gì vậy? Không có gì. Bảo tôi xin lỗi em. Chỉ vậy thôi. Không còn gì khác nữa. Dĩ nhiên là không còn gì khác. Em sẽ không giấu giếm chuyện gì với tôi chứ? Đừng hỏi nữa. Tôi không muốn trong đêm tân hôn lừa dối chồng mình. Có tôi ở đây, tôi sẽ bảo vệ em. Cần dấu vân tay của ông cụ. Chủ tịch, tôi không hiểu rõ về khối đá thô này lắm. Ngài xem kỹ nhé. Là một nhà thiết kế, bình thường cô đều đeo găng tay để xem đá thô sao? Cô không biết đeo găng tay sẽ ảnh hưởng đến cảm giác và trọng lượng sao? Sao có thể phạm phải sai lầm sơ đẳng như vậy chứ? Xin lỗi, lần sau sẽ không tái phạm nữa. Cảm ơn ông, bảo bối. Mỗi năm sinh nhật, ông đều tặng con một món trang sức khác nhau nhé. Ông, cuối cùng con cũng đợi được đến ngày hôm nay. Con nhất định phải lấy lại tất cả những gì mình đã mất. Chào mọi người. Hoan nghênh các vị khách quý cũng như các bạn bè đồng nghiệp truyền thông đến tham dự buổi ra mắt sản phẩm mới của tập đoàn trang sức Nhan Thị. Sản phẩm mới lần này của tập đoàn trang sức Nhan Thị chính là tập đoàn trang sức Nhan Thị hoàn toàn sao chép thiết kế của tập đoàn trang sức Ôn Thị. Chuyện gì vậy? Người nắm quyền lúc đó của tập đoàn trang sức Nhan Thị Nhan Bất Lương đã bức Ôn Thực Sơ, người đứng đầu tập đoàn trang sức Ôn Thị, đánh cắp các ý tưởng thiết kế của Ôn Thị, lấy đi vô số trang sức, rồi sao chép toàn bộ. Vậy mà còn ở đây không ngại mà lớn tiếng trình bày ý tưởng thiết kế. Có phải là vụ thảm sát diệt môn mấy năm trước của tập đoàn Ôn Thị không? Nghe nói tập đoàn trang sức Ôn Thị từ đó bật vô âm tín, thị trường hoàn toàn bị tập đoàn trang sức Nhan Thị chiếm lĩnh. Đây chẳng phải là cạnh tranh không lành mạnh tiêu chuẩn sao? Lần này tin nóng hổi rồi đây. Ba, chuyện gì vậy? Đây là cơ hội cuối cùng để con gả cho Nhan Vọng Thư. Tẩy chay đạo nhái, tẩy chay Nhan Thị trang sức, tẩy chay đạo nhái, tẩy chay Nhan Thị trang sức, tẩy chay đạo nhái, tẩy chay Nhan Thị trang sức, tẩy chay đạo nhái, tẩy chay Nhan Thị trang sức, tẩy chay đạo nhái, tẩy chay Nhan Thị trang sức. Bản thiết kế trang sức mùa tới của chúng ta đã có chưa? Có rồi. Đẹp quá. Hơn nữa, còn hoàn toàn phù hợp với chủ đề mùa này của chúng ta. Vậy thì cô đã vất vả rồi. Nhà thiết kế Lâm. Đại cuộc sắp sụp đổ. Nhà họ Nhan sắp diệt vong rồi. Xin lỗi.
nội bộ tập đoàn Nhan Thị đã xuất hiện một số vấn đề, tôi nhất định sẽ điều tra rõ ràng càng sớm càng tốt. Tại đây, thay mặt Nhan Thị, xin lỗi mọi người. Tập đoàn Nhan Thị của các người nhiều lần bị tố cáo đạo nhái. Chẳng lẽ các người không muốn giải thích một chút sao? Nghe nói vợ ngài vẫn luôn bị tình nghi đạo nhái, nhưng ngài vẫn luôn bảo vệ cô ấy. Chẳng lẽ đây chính là nguyên tắc kinh doanh của tập đoàn Nhan Thị sao? Nhan Thị sẽ bị hủy hoại trong tay của đời chủ tịch này sao? Đạo nhái, tẩy chay các người, tẩy chay Nhan Thị. Cô còn mặt mũi đến đây? Tất cả là tại cô, Nhan Thị tiêu đời rồi. Tôi còn tưởng cô thực sự có bản lĩnh, hóa ra toàn là đạo nhái. Từ khi Lâm Trì đến, tập đoàn Nhan Thị liền liên tục xảy ra chuyện. Lâm Trì đổ tai họa, cô cũng xứng làm Nhan phu nhân sao? Dù cô ấy đã làm gì, cô ấy vẫn là Nhan phu nhân. Nhan tổng, tại sao anh lại luôn bảo vệ cô ta vậy? Cô ta vẫn luôn hãm hại anh. Chúng ta đi. Chuyện hôm nay thực sự là do em làm, đúng không? Là tôi khiến cổ phiếu của tập đoàn Nhan Thị rớt giá thảm hại. Anh hận tôi không? Đói chưa? Vẫn chưa nếm thử tay nghề của tôi, để tôi trổ tài cho em ăn. Nhan Vọng Thư, anh đừng giả ngu nữa. Tôi không quan tâm đến những thứ phù du bên ngoài, chỉ cần có em là đủ. Nếu tôi khiến nhà anh tan cửa nát nhà, anh cũng không quan tâm sao? Em vẫn không chịu nói cho tôi biết em là ai, đúng không? Em đã từng yêu tôi chưa? Em không yêu tôi cũng không sao, tôi yêu em là được rồi. Đừng rời xa tôi được không? Em muốn gì tôi cũng cho em, cả Nhan gia đều cho em. Có anh trong đời, cuộc sống cay đắng của tôi cuối cùng mới có chút ngọt ngào. Tôi thừa nhận, tôi đã yêu anh rồi. Không ổn rồi, lão già bị nhồi máu cơ tim. Bệnh nhân không có vấn đề gì lớn, chỉ cần chú ý nghỉ ngơi nhiều là được. Cảm ơn bác sĩ. Ông nội ông sao rồi? Vọng Thư, con ra ngoài trước đi, ta muốn nói chuyện với Lâm Trì một lát. Lâm Trì, ta nên gọi ngươi là Ôn Nhiên. Ông đã biết từ lâu rồi. Ta biết, ngươi là vì muốn báo thù cho ông nội ngươi. Ta không còn gì để nói, ngươi cứ lấy mạng ta đi, ta sẽ xuống tạ tội với ông nội ngươi. Ta sẽ không hại ông nữa, ta còn sẽ chữa khỏi cho ông. Ta muốn để ông sống mà chuộc tội. Bây giờ ta muốn mất mạng, nhưng ngươi lại không cho phép. Để ông mất mạng như vậy, chẳng phải quá hở cho ông rồi sao? Ta biết, ngươi và Vọng Thư là thật lòng yêu nhau, nhưng chỉ cần ta còn sống, ngươi sẽ không buông bỏ được thù hận, cũng không cách nào thật lòng chấp nhận Vọng Thư. Chỉ khi ta mất mạng, Vọng Thư của ta mới có thể có được hạnh phúc. Ta đã từng có cả vạn lần xúc động muốn lấy mạng ông, nhưng ông là ông nội của Vọng Thư, ta không nỡ để chàng ấy đau lòng. Nhan tổng, công ty chúng ta đã không thể trả lương nữa rồi. Nhan tổng, đây là đơn xin từ chức của tôi, xin ngài phê duyệt. Nhan tổng, giá cổ phiếu công ty chúng ta đã giảm sàn rồi, công ty đã không còn cứu vãn được nữa rồi, ngài mau nghĩ cách đi. Những người muốn đi, ta sẽ để các ngươi rời đi. Ta có cách cứu tập đoàn Nhan Thị. Cô có thể có cách gì? Chàng cưới ta đi, ta nguyện dùng toàn bộ tài sản của Bạch gia giúp Nhan Thị vượt qua khó khăn. Nghiệp chướng do ta gây ra, ta tự mình gánh chịu. Chuyện của thế hệ các ngươi, ta không quản được, cũng không muốn quản nữa. Ông nội con. Nhan Vọng Thư, đơn ly hôn. Chúng ta ly hôn đi. Nàng rốt cuộc có trái tim không? Không có. Bây giờ không có,
sau này không có, tương lai càng không có. Ta 12 tuổi đã từng nếm trải mùi vị nhà tan cửa nát. Ta không muốn chàng cũng nếm trải mùi vị đó, bởi vì ta yêu chàng. Ta không muốn nhìn thấy chàng chịu khổ. Ta sẽ giúp chàng giữ lại Nhan thị. Sư phụ, con cầu xin người. Con cầu xin người đừng đối với Nhan gia truy đuổi tới cùng nữa. Con sẽ ly hôn với Nhan Vọng Thư. Tiểu Nhiên, con là huyết mạch cuối cùng của Ôn gia, cũng là người duy nhất kế thừa thủ nghệ của Ôn gia. Thế nhưng con vì một nam nhân lại từ bỏ báo thù, vì một nam nhân lại quỳ ở đây cầu xin ta. Con thật khiến ta thất vọng. Sư phụ, phải làm thế nào người mới cứu Nhan gia? Muốn cứu nhà họ Nhan cũng được, nhưng trên thương trường thường coi trọng trao đổi ngang giá. Con muốn ta cứu nhà họ Nhan, con phải dùng kỹ thuật hoa ti của Ôn gia để đổi. Được, con đáp ứng người. Tốt. Vậy ta muốn con đem kỹ thuật hoa ti làm quà cưới, tặng cho muội muội Uyển Nhi. Được, con sẽ chúc muội muội Uyển Nhi tân hôn hạnh phúc. Chàng xem ta đeo sợi dây chuyền này có đẹp không? Đẹp. Hôm nay sẽ có rất nhiều khách khứa đến. Chàng tốt nhất là tỏ ra vui vẻ một chút. Trong lòng chàng dù không cam lòng thì cũng phải nể mặt nhà họ Bạch và nhà họ Nhan của chàng. Dù miễn cưỡng, chàng cũng phải cười cho ta. Lý Uyển, ta cưới muội là vì nhà họ Nhan, đừng được voi đòi tiên. Cười một cái khó vậy sao? Cười đi. Chàng mau cười lên. Chàng lấy nhiều tiền của nhà ta như vậy, ta bảo chàng cười. Lý Uyển, muội điên rồi. Ta điên. Ôn Nhiên, không ngờ ngươi lại đến tham dự hôn lễ của ta. Quét đi, quét sạch sẽ vào. Căn phòng này có chút xui xẻo, ta đến giúp chồng cũ của ta quét sạch vận xui. Ngươi cút ra ngoài cho ta. Hôn lễ của ta không hoan nghênh ngươi. Là Bạch Vĩ Lương bảo ta đưa cho ngươi quà mừng tân hôn, kỹ thuật hoa ti gia truyền của Ôn gia. Tay nghề tốt như vậy lại rơi vào tay kẻ tâm thuật bất chính như ngươi, thật đáng tiếc. Nàng đừng như vậy, nếu nàng không muốn, ta sẽ đưa nàng đi ngay bây giờ. Tân lang đang nói gì vậy? Ta là vợ cũ của chàng. Vị bên cạnh này mới là tân nương của chàng. Ngươi lại giả vờ đáng thương gì nữa? Đồ tiện nhân. Nhan Vọng Thư, chàng mà đi, ta sẽ khiến nhà họ Nhan khuynh ra bãi sản. Buông ta ra. Nàng có thai rồi phải không? Ta sẽ bỏ nó, sẽ không làm phiền chàng. Không được bỏ, đây là con của chúng ta. Vậy ta có thể tự nuôi, không liên quan đến chàng. Bây giờ thì nàng không chạy thoát được rồi. Lâm Trì, chúng ta phải bên nhau trọn đời. Buông ta ra, ta có chuyện muốn nói với chàng. Nói đi, ta không phải Lâm Trì. Ta biết, ta cố ý tiếp cận chàng. Ta biết, ta tiếp cận chàng là để trả thù. Ta biết, ta suýt lấy mạng ông nội chàng. Ta biết. Sao chàng biết hết vậy? Ta còn biết, nàng là Ôn Nhiên của năm đó, đòi hộp hương hoa văn từ tay ta năm xưa. Trả lại cho tôi, đó là của ông tôi. Trả lại cho tôi. 10 năm qua, tôi vẫn luôn tìm em. Tôi cứ nghĩ, khi nào tìm được em rồi, sẽ không để em phải chịu bất kỳ tổn thương nào nữa. Năm đó thấy em khóc như vậy, tim tôi như tan nát.
Nhóc con, yêu sớm hả? Có phải từ năm 15 tuổi đã thích tôi rồi không? Đúng, lúc đó đã thích em rồi. Tên tiểu tử Nhan Vọng Thư này lại dám bỏ trốn khỏi hôn lễ. Nhà họ Nhan các người dạy dỗ con cháu như vậy sao? Cháu tôi sáng suốt, nó biết ai mới phù hợp với mình. Nếu nhà họ Nhan các người lần này không thực hiện hôn ước, thì toàn bộ đầu tư của nhà họ Bạch tôi sẽ rút lại hết. Rút thì rút đi, lão già sắp xuống mồ như tôi còn làm được gì cho cháu nữa chứ? Ông Uyển Nhi, ba sẽ làm chủ cho con. Ba sẽ làm chủ cho con. Nhan Vọng Thư tiên sinh, anh có đồng ý cưới Ôn Nhiên tiểu thư làm vợ không? Tôi đồng ý. Ôn Nhiên tiểu thư, cô có đồng ý lấy Nhan Vọng Thư tiên sinh không? Tôi đồng ý. Lần này cuối cùng tôi cũng có thể nói tôi đồng ý với cái tên Ôn Nhiên. Ông nội, ông ở trên trời cũng sẽ chúc phúc cho cháu phải không? Giờ nhà họ Nhan đã phá sản rồi. Nhan phu nhân, em đã sẵn sàng bắt đầu lại từ đầu với anh chưa? Tiểu Nhiên, ông xin lỗi con. Nhà họ Nhan có quá nhiều kỷ niệm không vui đối với con. Sau đám cưới này, căn nhà này sẽ bị đem đi bán đấu giá. Chỉ cần ba người chúng ta ở bên nhau, dù ở đâu cũng là nhà. Cho con hỏi, con có thể hôn cô dâu của con không? Được. Ý tưởng thiết kế trang sức lần này của chúng tôi là xuất phát từ trái tim. Trải qua bao nhiêu chuyện, cuối cùng tôi cũng có thể là chính mình, là Ôn Nhiên chân chính. Mong mọi người tiếp tục ủng hộ tập đoàn trang sức Ôn Diên cho ra mắt sản phẩm mới. Ông nội, cháu đã giúp nhà họ Ôn lấy lại tất cả những gì thuộc về mình rồi. Cũng đã tìm được hạnh phúc của riêng mình. Nếu ông ở trên trời nhìn thấy, cũng sẽ chúc phúc cho cháu phải không? Ông nội, ông cứ yên tâm. Con sẽ dùng cả đời để bảo vệ Tiểu Nhiên. Nếu con đối xử không tốt với em ấy, ông hãy mang con đi. Ông nội vẫn còn ở đây mà, nghiêm túc chút đi. Để ông em thấy em cười thì cũng đáng mà.